này. Anh chập chỗ nào là mình biết. Nếu mà nóng anh chập lên chỗ nào là mình biết ngay là con nào chết. Anh thấy không? Một cái kỹ thuật mẹo làm. Ví dụ như là con chập lên nóng con nào phải là mình cắm pin phải biết ngay con nào đó chập. Xịt khói ra được. Xịt khói ngay. Hết chập rồi. Thấy không? Thấy rồi. Thấy không? Cắm pin còn không xịt khói thôi. Khởi động lên. Nó xịt khói đấy. Lên màn là tốt. Không lên thôi. Nên là làm tiếp con khác thì là xịt khói là chết mất một số con mà giờ. Giờ không xịt khói nữa thôi. Đó. Thấy không ạ? Ừ. Nó lên chi không? Chỗ còn pin ở ngoài là hết pin. Không rung, máy rung cho tôi mệt rồi. Đó, Đây này, này. có bò rồi. Đấy, thấy không? Bỏ lên rồi đấy. Ok rồi. 2 lít xong. Ôi giời ơi. Hơi mệt đó. Thấy chưa? Thấy chưa anh em? Mày thấy không? Đẳng cấp anh em đẳng cấp chưa? Hả? Người ta làm 2 lít tính bằng giây, mình làm cả ngày là 2 lít thì mệt đấy. Anh em làm cho thợ với chứ theo chứ giờ lấy làm được rồi. Anh đúng ạ, giá thợ khác mà giá về lại còn kiếm một tí chứ có phải là mình ăn không đâu. Cái gì nữa? Đó, màn hình lên đẹp. Đi Sầm Sơn nó là lạc quần. Đi đâu? Sáng tối tối nhỉ? Không được sáng. Hả? Không được sáng. Không được sáng nhỉ? Tối tối. Tối. Ốm rồi. Nhà rồi. Càng sáng hết cỡ. Không sáng cả ông tối. Đấy thế. Chào ông In, sao ông In đây? Mấy nước không làm được. Không ăn được. Bình răng không? Giờ mình lắp cho cái thỉa vào đây. Thì nhớ có. Nào, để... Dùng máy rồi còn vừa dùng lại còn có cả đèn pin nữa. Nó đi lên mà hắn răng mới bật răng mới bật tao ấy. Mà nhút này. Ôi, Sáng là... Cái thằng đấy mới to mà tao chả biết dùng răng này. Cái cuộn dày nó bị yếu. sáng dần dần lên đấy. Đúng không? Mà nó nhấp nháy này. Sao? Sao? Đều. Của mắt hình. Dạ mày. Dạ, qua đây. Qua đây. Ông đấy thì ông tay nhạc hả? Qua đây, qua đây. Người ta mua có hạt có chắc. Được rồi, vẫn chưa được. Đen sạch. Chết rồi con thằng Nga. Anh mua nó đi tệ. Bà nữa nhá, nó ngủ.
tải thiến nhạc đâu hay răng đây hả? tải thiến nhạc hay mạnh chi Mua cái thẻ ra đây cho có nghe nhạc hay hay sim sim thì có rồi. thiến sim hả hay là thiến nhạc Thẻ nhạc à? là gì? Thế đi, Mình anh Bình chả có em luôn đi này. dạ cái này mình có bấm để pin cho mò ra thôi. để tí tìm Không biết là mình để pin nắm mò. Cái này pin bền của thẻ nhạc của nghe nó xúc động. Cái mồ nghe. Pin một cọc to tướng đi ra ngồi đây ngồi đây đến đây tại đây thôi Bà có đứa muốn thích đó. Đó là ô màn tóc thì đó là ô màn tóc đó là ba đó là cũng muốn tóc xoăn hết các bạn. Nào tóc xoăn, nó có một cháu là chị anh tóc xoăn thôi. Này là cắt. Màn cháu là ô nhung màn anh. nhắn chi nhiều tiền pin để anh tìm ra được tiền mấy có cái nốt thôi không kiếm nhanh nhá nó lên được rồi nhưng mà phải lấy mật khẩu để em lấy mật khẩu mở xong cái đó rồi anh Hùng anh lại tiếp tục anh làm cái con máy có thời mấy ngụy nữa hay sao máy này vào thuộc cái diện độc nhất vô nhị rất là Việt Nam bác xem đèn đầy đủ máy móc